Anh chị và các bạn thân mến, bây giờ là khoảng tầm 4 giờ 30 tại Sài Gòn nha. Mình đã có mặt tại chung cư Ngô Gia Tự. Phía trước của mình là đường Sư Vạn Hạnh. Sư Vạn Hạnh nha. Đó, địa chỉ. Hôm nay thì mình sẽ giới thiệu cho mọi người món bột chiên có tên là Đức Hoa. Địa chỉ là 01 chung cư Ngô Gia Tự. Cũng hơi khó tìm đó, tại nãy giờ mình chạy vòng vòng luôn. Đối diện của nó là lô L nè. Đó. Hôm nay thì mình sẽ chia sẻ cho mọi người món này đây. Chuỗi video ẩm thực quận 10. Đây là lô ít chéo nha mọi người, đối diện với lô L nha mọi người. Cũng hơi khó tìm đó. Đây, mọi người thấy nè. Trời ơi, quá trời luôn. Mọi người tới có thể chón ngọt, dầu, bột chiên. Ở trong kia thì cũng có một người chiên nữa mọi người. Đó, mình quay xung quanh thì phần năng mình ngồi bên đó nha, hết bàn luôn rồi. Chảo khổng lồ lần đầu tiên mà mình đi quay bột chiên, mình thấy cái chảo chiên nó to như vậy mọi người. Mình cũng thực hiện nhiều video ẩm thực về món bột chiên rồi. Và lần đầu mình thấy nó to như vậy luôn. Dầu khá là trong luôn, dầu trong lắm mọi người. Mình thấy có nuôi nữa, ngoài bột chiên thì mình thấy có nuôi nữa. Một phần bột chiên trứng là khoảng bao nhiêu chị? 30.000. Bột chiên nuôi. Trứng và nuôi, có nuôi. Đây mình bán từ khoảng từ mấy giờ chị? 3 giờ bắt đầu bán tới 11 rưỡi. Dạ. Dạ, từ 3 giờ đến 11 giờ. Đây mình bán được lâu chưa chị? Ở đây bán bao nhiêu năm rồi hả? Dạ. 18 năm, 19 Dạ, năm rồi. 19 năm luôn. Cho anh chị này cực kỳ hấp dẫn. Có hành chắc nuôi. Dạ, củ cải thảo. Củ cải thảo mọi người. Ở dưới bàn hai đó là cái gì vậy? Bên kia có đu đủ nữa nên mình qua bển mình quay luôn. Có món đu đủ bào nữa. Đu đủ, còn này đồ chua. Dạ. Em thấy có bò nữa, nhưng mà bò nữa thì bao nhiêu phần chị? 5 bò thì 50. Dạ, bò thì 50.000. Còn một dĩa này là 30.000. Dạ đúng rồi. Có cà chua. Hai trứng là 35. Dạ, 2 trứng là 35.000. Xào bò.
Nó văng lên rồi. Không là hai với bò không lấy đồ chua đu đủ. Nói vậy cho tiện đi, không lấy đồ chua, không lấy đồ đủ cho nó mệt không. Cái gì? Hai với bò không lấy đồ chua đu đủ. Rồi đồ chua luôn á. Ngon. Ngon. Ui, ngon. Rồi biết rồi. Đó là hai trứng không? Một dĩa bột chiên thì rung lên rồi mọi người. Của mình là bột chiên trứng, có trứng và có thịt bò. Nếu mà một bột chiên trứng không á, thì 30.000, bột chiên có thịt bò nữa là 50.000. Nặng ghê luôn. Rồi để coi. Ở phía trên của mình, ở phía trên của mình có đu đủ bào và đu đủ bào này, có đồ chua nữa này. Đó. Ngò, mỡ hành. Nhìn hấp dẫn quá, không biết ăn như thế nào đây. Có cà chua, cách trang trí thôi, chuyên nghiệp rồi. Ở phía dưới mình có cải đó mọi người. Đó. Ở bên đây để mình cho mọi người xem về món bột. Món bột chiên thì được chiên làm 2 lần, một cái chảo lớn ở ngoài và khi nào mình ăn thì anh này cũng chiên thêm một lần nữa là 2 lần. Mình thấy ở phía trong mọi người thì nó có màu trắng, còn bên ngoài nó có màu vàng. Này, mình đụng vô nó khá là giòn. Cái món này nó dầu mỡ hơi nhiều, nhưng mà ăn thì mình nên kêu thêm 1 ly trà đá nữa.
Đây có khăn lạnh bầu kèm một cái. Địa chỉ chính xác của mình là số 1 Lois, chung cư Ngô Gia Tự. Đây có nhiều lô quá. Nước tương. Sốt tằm mọi người. Sốt tàn ra. Mình sẽ cho vào nha. Đấy. Ok, thôi bây giờ mình sẽ thưởng thức nha. Mọi người đây bây giờ thì mình sẽ ăn một phần bột chiên. Hôm nay mình nấu bằng cơm, mình sẽ ăn bột chiên trứng với bò cho mọi người. Thì mình sẽ thử về nước tương như này thử coi như thế nào. Mình đã bỏ ớt vô rồi đó. Nước tương có vị ngọt, vừa ăn mọi người không quá ngọt. Wow. Cay rồi đó. Để mình thử cái bột trước nha, lỡ nó sợ nó mềm. Đúng rồi mọi người. Cái phía trong của mình á nó mềm, bên ngoài thì nó giòn, ăn vào thì nó nóng. Mình mới ăn một miếng thôi, mình không có cảm giác như nó nhiều dầu mỡ. Có trứng nữa chắc, hơi béo đây. Và đặc biệt á, nếu mà mọi người ngán dầu mỡ thì có thêm đồ chua. Đó, chua đậu bào. Bây giờ mình sẽ ăn một miếng lớn nha. Wow. Thay vì món bò chiên nó dầu mỡ, mình mọi người sẽ bị ngán, nhưng mà ở đây cho mình nhiều cái rau và đồ chua á, nó bột, còn có bò nữa nè. Món bò này mình. Thịt bò khá là dai, có vị ngọt, hình như là chị đã ớt rồi. Mình ăn một miếng nữa, đầy đủ luôn. Có đồ chua, có đồ đủ, một trứng có bột. Một miếng đầy đủ mọi người. Miếng này thì mình sẽ cho rồi. Đó. Đó. Anh chào các bạn thân mến. Trước đây thì mình cũng ăn có nhiều loại bột chiên của người Hoa rồi. Đầu tiên thì mình ăn bột chiên tại cái đường Sư Vạn Hạnh tại chung cư Ngô Gia Tự á. Mình đảm bảo chất lượng tuyệt vời luôn mọi người.
nó đồ chua nhiều, rau nhiều, nó bù lại cái phần dầu mỡ của bột chiên, và bột chiên ở trong mềm, ở ngoài giòn và nó khá nóng, hấp dẫn. Mình đảm bảo chất lượng là ok đó. Nhưng còn về giá cả thì mọi người tham gia đóng góp với Kim phía dưới nha, với 30.000 một phần, không có bò, và 50.000 một phần có đầy đủ như thế này. Đó, chúng tùy vào theo cảm nhận của anh chị và các bạn nha. Còn theo mình thì quán khá ok, trên vỉa hè, thoáng mát, sạch sẽ, chung cư Ngô Gia Tự, quận 10. Còn bây giờ thì với ba bạn gặp lại vào video tiếp theo của anh chị. Nếu mình có ăn vào buổi chiều ở chung cư Ngô Gia Tự này á, mình thấy có nhiều điểm ăn lắm, thì mình có thể ghé qua mình trải nghiệm những món bột chiên Đức Hoa. Mười mấy năm rồi, gần 20 năm tại Sài Gòn nha. Ngoài ra thì còn nhiều món ngon khác ở quận 10 mình có đặt ở đường link phía dưới mọi người xem nha. Còn bây giờ chúng bye, mình sẽ ăn hết đây. Nãy giờ mình ăn chưa có cảm giác bị ngán nha mọi người, đặc biệt là cái người mà ăn yếu dầu mỡ như mình. Bye bye. Khăn lạnh này 1.000 một cái.